tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Crochet. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi xách họa tiết hạt bắp như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len nhung đũa nặng khoảng 100g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn len nhung đũa. Và kim móc ở đây mình sử dụng có độ dày đó là 9mm. Thì bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi cho mình. Thì để móc được phần đáy túi, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên cho mình tổng cộng là 13 mũi móc xích. 1 2 3 4. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ cho mình 13 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gài lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. 1 2 và 3. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình 3 chân mũi 1, 2 và 3, đâm vào chân mũi thứ tư này, kéo len qua lần thứ nhất. Tiếp tục các bạn lại đâm vào chân mũi thứ tư lần thứ hai và kéo len qua lần thứ hai. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng một kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi hạt bắp như thế này rồi. Tiếp theo nữa là các bạn sẽ đâm vào 2 chân mũi kế tiếp, móc liên tục cho mình 2 mũi móc đơn trên 2 chân móc. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi kế tiếp. Các bạn sẽ đâm vào liên tục 3 lần và kéo len liên tục qua 3 lần cho mình. Sau khi đã có 4 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi hạt bắp thứ hai rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước. Đó là đầu tiên các bạn sẽ đâm vào 2 chân mũi kế tiếp, móc liên tục cho mình 2 mũi móc đơn trên 2 chân móc, và với chân mũi kế tiếp nữa thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi hạt bắp, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 13 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên này, móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ hai. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và để móc dòng thứ ba, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. 1 2 và 3. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim móc và đâm vào chân mũi đầu tiên liên tục 2 lần, và các bạn sẽ kéo len liên tục qua 2 lần cho mình. Sau khi mà các bạn đã có 3 đầu len trên cùng một kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi hạt bắp đầu tiên rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 2 chân mũi kế tiếp, đó là chân mũi thứ hai và chân mũi thứ ba, móc liên tục cho mình 2 mũi móc đơn trên 2 chân móc. Tiếp theo đó là đến mũi hạt bắp thứ hai, và bắt đầu từ mũi hạt bắp thứ hai trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ ba, và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi cho mình. Thì để móc được phần thân túi thì các bạn sẽ móc hết 4 cạnh của phần đáy. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ móc cạnh thứ nhất, sau đó là đến cạnh thứ hai, cạnh thứ ba và cuối cùng là cạnh thứ tư. Thì trước hết đó là các bạn sẽ bắt đầu móc cạnh thứ nhất của dòng thứ nhất, và để móc cạnh thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại.
Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết chân mũi cuối cùng, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc cạnh thứ hai. Thì để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào để móc cạnh thứ hai thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên ở phần đáy túi. Thì đối với dòng mà các bạn móc lên bằng mũi hạt bắp thì một chân mũi các bạn sẽ đâm vào phần đầu của mũi hạt bắp, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần giữa. Còn đối với dòng mà các bạn móc lên bằng mũi móc đơn thì được tính là một chân mũi, và ở đây thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và tổng cộng các bạn sẽ móc lên là 5 mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc cạnh thứ ba, và cách móc cạnh thứ ba sẽ tương tự giống như là cạnh thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ ba rồi, với cạnh thứ tư thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như cạnh thứ hai mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất của phần thân túi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 36 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên này, kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ra mặt ngồi của phần móc. Tiếp tục đâm vào chân mũi thứ nhất và chân mũi thứ hai, móc liên tục cho mình 2 mũi móc đơn trên 2 chân móc. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ ba này, móc lên cho mình một mũi hạt bắp. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào hai chân mũi kế tiếp, móc liên tục cho mình 2 mũi móc đơn trên 2 chân móc. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ nhất của phần đáy túi mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng này và móc cho mình một mũi hạt bắp. Tiếp theo nữa, để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên này và móc cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và để móc dòng thứ ba trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại cái bước đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết chân mũi cuối cùng là nằm ở đây. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ tư, và bắt đầu từ dòng thứ tư trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba như mình đã hướng dẫn. Thì đối với dòng chẵn các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ hai, còn đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ ba. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 36 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 9. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 9 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình.
Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc 2 phần quai xách. Thì để móc được 2 phần quai xách, trước hết đó là các bạn cần phải xác định được 2 điểm mà các bạn móc 2 phần quai xách nằm ở phần miệng túi. Thì điểm thứ nhất là nằm từ chân mũi thứ 34 cho đến chân mũi thứ 8, và điểm thứ hai là nằm ở chân mũi thứ 16 cho đến chân mũi thứ 26. Thì sau khi mà các bạn đã xác định được 2 điểm rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bắt đầu móc phần quai xách thứ hai nằm ở điểm thứ hai trước nha. Thì để móc được phần quai xách thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 16 này, sau đó thì kéo lên qua. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 16 và chân mũi thứ 17, kéo lên liên tục qua 2 lần cho mình. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng một kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là ở đây các bạn đã giảm xong cho mình một chân mũi rồi. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 18 và móc lên cho mình một mũi hạt bắp. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai của phần thân túi mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại 2 chân mũi cuối cùng của điểm thứ hai thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và sau khi mà các bạn đã móc điểm thứ hai và còn lại 2 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là chân mũi thứ 16 và chân mũi thứ 17 mình đã hướng dẫn. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất của phần quai túi thứ hai rồi. Và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 9 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ nhất, thứ hai và thứ ba, kéo lên liên tục qua 3 lần cho mình. Sau khi đã có 4 đầu len trên cùng một kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong cho mình 2 chân mũi rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 3 chân mũi kế tiếp, móc liên tục cho mình 3 mũi móc đơn trên 3 chân móc. Sau đó còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là chân mũi thứ nhất, thứ hai và thứ ba mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai nha. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 5 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và ở mỗi một bên phần rìa của dòng thứ ba này các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi. Còn đối với chân mũi thứ ba thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc đơn. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì các bạn đã móc xong phần quai thứ hai. Tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần quai thứ nhất, và cách móc phần quai thứ nhất sẽ tương tự giống như là phần quai thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai thứ nhất nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba của phần quai túi thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 3 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây xách, và để móc dòng thứ nhất của phần dây xách, trước hết đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 3 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 18. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 18 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần dây xách này với lại phần quai thứ hai cho mình. Thì cách nối trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích.
Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi của phần dây xách và phần quai, móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Và ở đây mỗi một phần các bạn có là 3 chân mũi thì các bạn sẽ móc lên đủ cho mình là 3 mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gập đôi phần dây xách lại và các bạn sẽ nối hai phần rì này lại với nhau bằng mũi dời. Thì các bạn sẽ nối từ dòng thứ ba của phần quai xách thứ hai cho đến hết dòng thứ ba của phần quai xách thứ nhất, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi của dòng thứ ba thuộc mặt bên trên, sau đó thì đâm vào chân mũi của mặt bên dưới. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo len qua hai chân mũi này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, tiếp tục đâm vào hai chân mũi này và móc cho mình một mũi dời. Và ở đây mỗi dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi, và các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi của mặt bên trên và mặt bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi dời. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ ba của phần quai xách thứ nhất, thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Ok, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc túi. Sau đó thì các bạn sẽ may một cặp nút 500 vào phần mặt trong của miệng túi. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi xách họa tiết hạt bắp như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.